Chúng ta sẽ làm đó là chúng ta đi vẽ. Việc tiếp theo chúng ta sẽ làm đó là vẽ cái cầu thang grade stair ở trong mô hình chúng ta. Thì đối với lại cái cầu thang ở trong Revit thì chúng ta sẽ bắt đầu vẽ từ mặt bằng floor plan là tầng 1. Chúng ta sẽ dùng cái công cụ là stair ở trên cái bộ công cụ trong tab architecture này chúng ta vẽ. Và khi chúng ta chọn stair xong thì chúng ta sẽ được đưa vào trong giao diện biên soạn cái cầu thang mới. Về chủng loại cầu thang thì Revit cung cấp chúng ta 3 chủng loại chính, đó là assembly stair là cái loại đầu tiên này, cái nhóm đầu tiên này, để các bạn có thể là các bạn làm các cái cầu thang dạng như là cầu thang thép, cầu thang xương cá, tức là cầu thang mà nó không có cái phần mà bảng chịu lực ở bên dưới. Hai cái loại bên dưới này thì chúng ta có thể là tạo ra những cái cầu thang có bảng chịu lực ở bên dưới. Ví dụ như các bạn làm cầu thang bê tông cốt thép này kia thì nó là cast in place stair và cầu thang precast stair. Trong đó thì cái cầu thang mà để các bạn dựng những cái cầu thang chúng ta thi công ở tại một chỗ thi công nguyên khối, chúng ta sẽ dùng cái cầu thang là cast in place stair. Còn đối với lại những bạn mà làm những cái công trình có dùng đến cầu thang dạng lắp ghép, tức là những cái cấu kiện được thi công sẵn đúc sẵn ở nhà máy và đem tới công trường lắp ghép, thì chúng ta sẽ chọn là cái nhóm precast stair là chính. Thì đó là cái câu chuyện của ba cái nhóm chính này. Trong trường hợp của cái nhà này, cái công trình mà chúng ta đang sử dụng để thực hành đây, thì chúng ta có thể là sử dụng cái cầu thang là cast in place stair để cái nhóm thứ hai để chúng ta có thể bắt đầu. Trong cái cầu thang này thì nó sẽ có một cái loại để sẵn là monolithic stair, thì chúng ta sẽ chọn vào nó. Sau đó nó sẽ bấm edit type và chúng ta sẽ duplicate lên để tạo ra một cái loại riêng của chúng ta. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn là A rồi cầu thang trong nhà, rồi mẫu này là mẫu số 01, chúng ta bấm OK. Thì đối với thông số điều chỉnh một cái loại cầu thang thì nó sẽ có là tổng cộng thì chúng ta sẽ có là 3 cái thông số chính để chúng ta có thể điều chỉnh ở trong cái phần cái cầu thang như thế này. Thứ nhất đó là cái thông số về cái vế thang, cái thứ hai là chúng ta sẽ có cái thông số về chiếu nghỉ, và cái thứ ba chúng ta sẽ có cái thông số về function, tức là cái chức năng của cái cầu thang nó sẽ như thế nào. Ví dụ như cầu thang ở trong nhà hay ở ngoài trời. Ở đây chúng ta đang cần cái cầu thang ở trong nhà, chúng ta sẽ chọn là interior nha. Đối với lại thông số của vế thang thì chúng ta lại được chỉnh ở trong cái bảng thông số cụ thể ở bên trong này, nó gọi là monolithic run ở bên trong này luôn. Đó, nó lại có một cái thông số nhỏ hơn để chúng ta có thể điều chỉnh. Và đối với lại thông số của chiếu nghỉ của cái phần chiếu nghỉ, nó gọi là landing time, thì chúng ta sẽ lại có cái thông số ở đây để chúng ta có thể là điều chỉnh tiếp về cái chỉ số của chiếu nghỉ. Đó là cái thông số chúng ta sẽ điều chỉnh sau. Không, bây giờ chúng ta sẽ dựng ra được cái cầu thang trước theo đúng cái mô hình trước nha. Thì cách vẽ cầu thang thì chúng ta có thể là vẽ theo kiểu từng cái cấu kiện, tức là cái vế thang là một dạng cấu kiện, landing là một cái dạng cấu kiện, và nếu như các bạn có vẽ thêm những cái dầm đỡ thủ công cụ thể ở trong cái mô hình của bạn thì các bạn sẽ dùng thêm cái support này nữa. Ngoài ra thì có một cái kiểu vẽ cầu thang nữa, đó là vẽ cầu thang theo kiểu là phác thảo, tức là các bạn sẽ dùng các cái đường nét, các bạn định vị cái hình dáng của cầu thang mà các bạn sẽ vẽ. Thì trước tiên mình sẽ minh họa cái cầu thang và vẽ theo kiểu là cấu kiện hay còn gọi là component, thì nó sẽ vẽ như sau. Chúng ta sẽ dùng cái vế thang này và chúng ta vẽ. Thì đối với cái cầu thang này thì chúng ta sẽ có cái chiều rộng của nó là 1 mét. Bậc của nó là chúng ta sẽ có là 250 cho một bậc, và tổng cái cao trình đi từ tầng 1 lên đến tầng 2 thì nó là 23 bậc. Thì chúng ta sẽ khai báo vào ở trong này trước khi chúng ta vẽ. Chiều rộng của vế thang thì nó sẽ khai báo vào trong cái mục là actual run width ở trên này. Các bạn muốn là vế thang nó là 1000 thì các bạn sẽ khai báo vào đây là 1000. Chiều rộng của mặt bậc các bạn muốn nó là 250 thì nó sẽ khai báo vào trong cái bảng actual street depth ở đây là 250. Tổng số bậc thang các bạn mong muốn thì nó là 23 thì chúng ta sẽ khai báo vào đây là 23. Nó đi từ tầng 1 lên đến tầng 2, cao trình là 3m9 thì chúng ta sẽ có tổng cộng là mỗi bậc này nó sẽ lấy 3m9 chia cho 23 ra thì nó sẽ ra là 169,6 là chiều cao của một bậc. Sau đó thì các bạn sẽ vẽ, các bạn vẽ thì quá trình vẽ thì giống như các bạn vẽ một bức tường vậy, nó cũng có location line, nó nằm ở trên này. Các bạn có thể chỉnh là location line là
left, right hay center gì cũng được. Trong trường hợp này mình sẽ đi vẽ theo cái kiểu mà đi từ đây qua đây, cho nên là mình sẽ chọn location line là cái cạnh bên trái của vế thang. Đây, theo cái bảng vẽ này nha. Các bạn cũng có thể là vẽ theo cạnh giữa, theo cạnh phải cũng được. Tất cả mọi cái nó đều giống nhau, miễn sao các bạn tạo được cái cấu trúc cầu thang như thế này là ok. Ở đây thì mình sẽ vẽ lên, ví dụ mình sẽ chọn là location line là cạnh bên trái, front left, và mình sẽ vẽ ở đây, ví dụ ở đây mình sẽ cần 2 bậc này. Rồi sau đó thì mình lại tiếp tục mình vẽ qua đây, mình sẽ cần đâu đó khoảng tầm đây là 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Chúng ta cần 16 bậc theo chiều này thì chúng ta sẽ vẽ ra thôi. Và các bạn để ý này, chúng ta đã vẽ 2 bậc rồi, và sau đó thì chúng ta kéo ra đây thì nó sẽ có một cái con số mm ở trong này, ví dụ như là 20 bậc đã được tạo ra này. Đó, thì bây giờ chúng ta cần là vế dài này 16, 16 cộng 2 là 18, như vậy nó sẽ kéo đến khi nào chúng ta sẽ có cái con số 18 bậc đã được tạo ra. Ví dụ ở đây mình sẽ kéo tới chỗ 18 bậc đã được tạo ra như thế này. Sau đó thì còn bao nhiêu bậc còn lại thì mình sẽ kéo lên trên này, thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang nó dạng như thế này. Đây là cái cầu thang chúng ta vừa mới vẽ ra. So với trên này chúng ta sẽ đếm lại một chút xíu ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Mình bị dư một bậc, đáng lý là kéo ở chỗ 17 thôi, tại vì cái cầu thang đang tính theo là cái chiều cao bậc, thì mình sẽ xóa đi. Ở đây thì mình sẽ xóa đi và mình sẽ xóa cái mình sẽ kéo lui cái bậc này lại một bậc ha. Thì chúng ta sẽ dùng cái chấm tròn này, chúng ta sẽ kéo lui lại một bậc. Sau khi chúng ta kéo lui lại một bậc, chúng ta lại dùng cái run này, chúng ta vẽ tiếp qua đây là 2 bậc nữa, thì như vậy chúng ta sẽ có cái cầu thang nó đúng, và chúng ta sẽ di chuyển cái cầu thang này về đúng cái vị trí mà chúng ta mong muốn. Ví dụ như chúng ta muốn nó nằm ở đây thì chúng ta sẽ di chuyển nó về đây, và chúng ta sẽ di chuyển nó về đây, thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang dạng như thế này ở trong cái mô hình của chúng ta. Đây, đi từ dưới tầng 1 lên 2 bậc ha, sau đó thì lên đến tầng 2 đây. Còn đây cầu thang nó đi quay vòng đi từ tầng 2 đi lên tầng 3 thì chúng ta sẽ vẽ sau. Thì đây là cái cầu thang chúng ta thu được. Và lúc này thì chúng ta chỉ cần bấm finish là chúng ta sẽ có ngay một cái cầu thang. Và cái cầu thang này thì mọi người có thể là chọn nó, và các bạn có thể chọn cái nút BX này để chúng ta có thể là cô lập riêng cái khu vực cầu thang để chúng ta quan sát vào trong cái mô hình của chúng ta. Thì đối với cái cầu thang mà các bạn đã tạo nó ra rồi, thì nó cũng sẽ tự động đi kèm với nó một cái lan can. Thì các bạn không dùng cái lan can này thì các bạn có thể xóa đi. Các bạn dùng cái lan can này thì các bạn có thể để lại, hoặc là các bạn có thể xóa đi hết, thì sang cái phần mà vẽ lan can thì chúng ta vẽ lại cái lan can khác cũng được, cũng rất là nhanh thôi chứ không quá phức tạp đâu. Thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang như thế này. Thì sau khi có cái cầu thang như thế này rồi thì chúng ta có thể là chọn cái cầu thang này để chúng ta vào trong cái phần edit type để chúng ta điều chỉnh các cái thông số về tạo hình cho nó. Thứ nhất đó là cái phần vế thang, thì chúng ta có thể là bấm vào đây và chúng ta sẽ chọn, và chúng ta sẽ có thể là duplicate cái loại này lên. Chúng ta sẽ chọn là A, vế thang bê tông cốt thép chẳng hạn như thế. Ở trong này thì trong cái thông số điều chỉnh của một cái vế thang thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ có những thông số sau. Thứ nhất là cái kiểu của vế thang, nếu như các bạn muốn là cái bảng ở dưới là nó phẳng thì chúng ta sẽ chọn là smooth. Còn nếu như các bạn mà muốn là theo kiểu một cái bảng mà theo kiểu giật cấp gấp nếp thì chúng ta sẽ chọn là step. Trong trường hợp mình chọn step thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang nó dạng như thế này. Đây là cái cầu thang dạng step ha. Ở đây thì mình lại edit type, mình vào trong cái phần vế thang này và mình điều chỉnh tiếp. Bây giờ mình sẽ chọn sang smooth. Thì đối với lại smooth hay là step thì nó còn có chiều dày của cái bảng thang ở bên dưới. Các bạn muốn chiều dày của nó là 100 thì chúng ta sẽ chọn vào đây là 100, chúng ta sẽ chỉnh vào đây là 100. Ngoài ra thì chúng ta có thể là chỉnh thêm, ví dụ như các bạn muốn hoàn thiện mặt bậc của nó có hoàn thiện mặt bậc, nó có hoàn thiện cổ bậc thì chúng ta sẽ đưa vào đây, ví dụ treat là hoàn thiện của cái mặt bậc. Và các bạn muốn là cái hoàn thiện mặt bậc này nó các bạn muốn chiều dày của cái mặt bậc hoàn thiện nó là bao nhiêu thì các bạn sẽ chỉnh vào đây. Ví dụ như mình muốn là mặt bậc dày khoảng 20 thì mình sẽ chỉnh vào con số 20 ở chỗ này. Về cái profile của mặt bậc thì default thì chúng ta sẽ có một cái mặt bậc tiết diện hình chữ nhật. Nosing length là cái mũi bậc, mình muốn là mũi bậc cái chìa ra khoảng 20 thì mình sẽ nhập vào đây là con số 20 bao nhiêu thì chúng ta sẽ có cái con số ở đó. Nosing profile là default thì nó sẽ có cái mũi bậc hình chữ nhật.
Về phần riser là cái cổ bậc, nếu như các bạn muốn dùng thì chúng ta sẽ kích hoạt nó lên, và cái cổ bậc các bạn muốn là hoàn thiện bằng một tấm đá hay một tấm gỗ dày khoảng 10 hay là 15 thì các bạn sẽ chỉnh vào đây là 10 hoặc là 15 đó. Và khi các bạn kích hoạt hai cái này lên thì các bạn có thể chỉnh được cái vật liệu dành cho những cái này. Thứ nhất là vật liệu cho cái phần bảng thang thì các bạn muốn nó là bê tông cốt thép thì các bạn sẽ chỉnh nó vào đây là bê tông cốt thép bằng cách chúng ta sẽ bấm vào cái ô vật liệu này đó, và chúng ta sẽ chọn bê tông cốt thép ta làm. Cái thứ hai là cái phần mặt bậc, các bạn muốn làm gỗ hay làm đá thì các bạn có thể là đưa nó vào. Ví dụ như mình muốn nó làm là đá granite thì mình sẽ đưa vào cái vật liệu là granite vào đây đó. Và mình muốn ở bên dưới này cũng granite luôn thì mình có thể là Ctrl C Ctrl V cái tên xuống dưới này, mình bấm OK. Sau đó thì chúng ta sẽ có ngay được cái câu chuyện là cái thông số này ở đây. Đối với cái phần landing type đó là cái kiểu của cái phần chiếu nghỉ, cái kiểu của cái chiếu nghỉ nha. Thì cái chiếu nghỉ này các bạn bấm vào đây thì các bạn có thể thay đổi được cái kiểu của nó, và chúng ta có thể là duplicate lên và chúng ta sẽ chọn là A không? Chiếu nghỉ 01. Thì đối với cái phần chiếu nghỉ ấy, thì cái phần bảng chịu lực của nó các bạn, như bên kia chúng ta chỉnh là 100 đúng không, thì bên này chúng ta cũng chỉnh là 100 thì cái bảng nó độ dày nó bằng như nhau. Về cái phần vật liệu của cái bảng chịu lực chiếu nghỉ thì chúng ta có thể là chọn sang bê tông cốt thép, nó giống như cái phần vế thang. Còn các cái phần liên quan đến khai báo về bậc thì chúng ta để same as run, thì bên kia chúng ta khai báo là hoàn thiện mặt bậc là 20 rồi mũi bậc là 20 thì dấu tích này nó sẽ cho cái câu chuyện là nó nhận hết tất cả thông số bên kia. Và cuối cùng là các bạn có thể bấm OK thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang nó như thế này đó. Đây là các cái thông số mình đã chỉnh nha, bao gồm các bạn có thể thấy là độ dày của mặt bậc là 20 này, là cái khoảng này là 20 nha. Đây, cái này là cái độ dày mặt bậc này đó, 20 nha. Rồi cái đoạn mà mũi bậc này ra là 20 thì nó chính là cái đoạn này, đây là 20. Và default thì chúng ta sẽ có một cái mũi bậc nó hình vuông như thế này. Rồi đối với lại cái phần mà riser, cái này là riser nhé. Đấy, thì cái riser này mình đang chỉnh là 10 thì nó sẽ dày 10 như thế này. Rồi cái phần này là cái phần mà monolithic depth đây, tức là cái chiều dày của bảng này thì mình đang chọn là 100 thì nó sẽ chỉnh ở đây là 100 cho chúng ta. Đó là cái con số mình đã chỉnh. Đồng thời cái chiếu nghỉ là những cái mà nó tự động nó tạo ra cho chúng ta như thế này. Đây là cái phần chiếu nghỉ, thì cái độ dày của cái chiếu nghỉ này, đây là cái độ dày của chiếu nghỉ, chúng ta cũng khai báo của nó ban nãy là 100 và vật liệu bê tông cốt thép này sẽ tự động nó tạo ra như thế này, thì cái này nó là 100 đó là ý nghĩa của các cái thông số điều chỉnh cơ bản ở trong cái cầu thang của các bạn. Thì đối với lại cái cầu thang của Revit, khi mà các bạn đã làm vào đây rồi thì nó sẽ có một cái điểm nó sẽ khác với lại các cái phần mềm khác các bạn vẽ, đó là khi các bạn khai báo các cái độ dày bao gồm là độ dày của riser. Đây, các bạn đã khai báo độ dày của riser vào, các bạn đã khai báo cái chiều dài của mũi bậc vào, như vậy thì tổng cộng là riser là 10 và cái mũi bậc của nó là 20 thì tổng cộng đó là chúng ta sẽ có là 30. Thì cái cầu thang của chúng ta sau khi mà vẽ xong thì nó sẽ đẩy về cái phương này, theo cái tổng chiều dài nó sẽ đẩy qua đây là 30, tổng chiều dài theo phương này nó sẽ đẩy tới đây là 30, tổng chiều dài của phương này nó sẽ đẩy vào đây là 30. Và các bạn thấy là cái đường bao của cầu thang của chúng ta lúc này nó đang bị lạm vào bên trong cái nếu như mà về mặt không gian nó đang lạm vào trong cái phần tường này. Và chúng ta sang cái phần tầng 2 thì các bạn sẽ thấy là cái cầu thang của bạn nó đang bị dính vào cái phần tường này. Thì ở cái chỗ này chúng ta sẽ có hai cái cách giải quyết, nhưng mà nếu như các bạn thực sự là giải quyết ở trong Revit và các bạn tôn trọng cái câu chuyện là cái chiều rộng hoàn thiện cuối cùng của trục thang của bạn nó phải là 1 mét sau khi hoàn thiện xong, thì các bạn sẽ phải đi dời cái bức tường ở đây đi để cho nó, ví dụ ở đây chúng ta sẽ dời cái bức tường này vào để cho nó phù hợp với lại cái câu chuyện là cái cầu thang của bạn sau khi hoàn thiện xong thì nó sẽ phải đạt được cái con số này. Đây là cái xử lý đầu tiên nha. Đối với đây là mình chỉ nói ngắn gọn đối với những bạn mới học Revit thôi. Là cái mặt bằng thực sự của bạn nó sẽ phải như thế này để ưu tiên, và tất cả mọi thứ kể cả kết cấu nó sẽ ưu tiên cho cầu thang của bạn. Còn trong trường hợp mà các bạn muốn là kích thước của bạn ở trên bản vẽ nó chẵn số, tức là cái gian cột này số nó chẵn theo thông thường của bạn hay quen làm,
thì các bạn sẽ phải có cách là các bạn sẽ về điều chỉnh lại cái cầu thang sau khi các bạn đã khai báo phần hoàn thiện xong. Tức là sao, bây giờ cái cầu thang này thì chấp nhận một cái câu chuyện là cái vế này nó đi là đúng là 1 mét, nhưng mà hai cái vế này chúng ta sẽ bóp nó lại để cho nó phù hợp, nó vừa khít vào trong cái phần tường hoàn thiện cuối cùng của chúng ta, vì chúng ta còn có lớp tô nữa mà. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ dùng cái thước này chúng ta đo thử xem chúng ta sẽ cần phải lui vào bao nhiêu. Ví dụ tổng cộng ta cần 20, thì như vậy chúng ta sẽ edit stair, đúng không? Edit stair thì bây giờ cái vế này các bạn sẽ cho nó tụt vào, thay vì nó là 1000 thì các bạn sẽ cho nó là 990, chúng ta sẽ chia đều cho hai vế đó. Rồi cái bên này chúng ta cũng sẽ cho nó là ví dụ như là cái con số này chúng ta sẽ cho là 990. Rồi vế này chúng ta sẽ cho 990 rồi. Rồi vế này thì chúng ta sẽ cho chiều rộng của nó đây. Chúng ta sẽ kéo đường cái thước tạm về đúng cái thang này ha. Đây. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ cho nó là 990 rồi. Ở đây, và chúng ta sẽ di chuyển cái này về, vì nó là cái actual run width này 990, các bạn có thể chỉnh ở đây nha cho nó chính xác. Rồi như vậy thì chúng ta sẽ có được một cái cầu thang nó nằm như thế này, và chúng ta sẽ chọn hết tất cả 3 vế này, chúng ta sẽ di chuyển nó về cái vị trí này là chúng ta sẽ có được một cái cầu thang nó lên, nó khớp khít với nhau. Chúng ta sẽ có một cái cầu thang kiểu như thế này. Đấy. Và các bạn lên tầng 2 thì lúc này trên tầng 2 chúng ta sẽ không cần cái câu chuyện là cái dời cái bức tường này vô nữa, tại vì bức tường ta vẫn nằm đúng cái vị trí như chúng ta đã vẽ từ trong cái mô hình phía trước, thì đó là các bạn sẽ phải xử lý. Và cái chuyện này nếu như các bạn không xử lý trên mô hình thì mai mốt ra ngoài thực tế thi công các bạn cũng phải xử lý bằng miệng, hay là xử lý bằng cái bản vẽ riêng ở ngoài thi công thì nó cũng phiền, cho nên chúng ta sẽ tính luôn ở trên Revit luôn thì nó ok. Rồi trong trường hợp như thế và tương tự như vậy thì chúng ta sẽ làm tiếp cái cầu thang đi từ tầng 2 lên đến tầng 3, thì các bạn cũng ở trên mặt bằng tầng 2 này, và chúng ta sẽ chọn là cái cầu thang đi từ tầng 2 tầng 3, chúng ta sẽ dùng cái cầu thang chúng ta vừa mới tạo ban nãy stair, chúng ta sẽ chọn cầu thang trong nhà nha. Và cái cầu thang này thì chúng ta sẽ kiểm tra lại bản vẽ một chút, ví dụ như ở đây chúng ta đang là bậc thứ 23 và chúng ta đi lên trên này thì chúng ta sẽ có là bậc 45. Như vậy thì tầng 2 lên tầng 3 của chúng ta thì chúng ta sẽ có là 20 vẫn là cái câu chuyện của 23 bậc chẳng hạn như thế, thì chúng ta sẽ đánh vào trong này chúng ta vẽ. Chúng ta sẽ tiếp tục là từ tầng 2 lên tầng 3, tổng cao trình của nó là 2,6 m, ta để 22 bậc, bậc thang ta là 250 đấy. Và chúng ta sẽ vẽ vào trong cái vị trí này vẫn dùng run, và chúng ta sẽ vẫn dùng là cái run theo cái bên trái ha, run left này, chúng ta sẽ vẽ đây một cái này đó. Rồi chúng ta tiếp tục vẽ tiếp qua đây đó. Rồi chúng ta vẽ tiếp qua đây là đủ số bậc thang. Và chúng ta cũng chỉnh lại như ban nãy, vì bên nãy chúng ta đã chỉnh ở bên kia nó có kinh nghiệm rồi, chỗ này là 990 nhé. Đấy. Rồi cái này chúng ta cũng chỉnh sang là 990. Thế ta sẽ có hai cái vế thang như thế này, và chúng ta sẽ di chuyển nó về đúng cái vị trí chúng ta mong muốn ở đây. Chúng ta sẽ chọn hết cái cầu thang này, chúng ta sẽ di chuyển về đúng cái vị trí ta mong muốn. Đúng vị trí ở đây là cái phần này nó sẽ chạm vào cái phần tường của chúng ta. Đây là cái câu chuyện cái vị trí của cái cầu thang từ tầng 2 lên tầng 3. Và lúc này thì nếu như các bạn không muốn tự tạo ra cái lan can thì các bạn có thể, trước khi các bạn bấm finish cái cầu thang này, các bạn sẽ chọn vào cái phần railing và các bạn sẽ chọn là none, tức là không tạo ra cái lan can nữa, thì chúng ta sẽ có, sau khi finish xong chúng ta sẽ có cái cầu thang mà không có lan can ở đây. Đây là cái cầu thang mà đi từ tầng 2 lên đến tầng 3, rất là nhẹ nhàng, rất là thoải mái, và chúng ta có thể là dùng được luôn trong cái mô hình chúng ta như thế này. Đây là cái cầu thang chúng ta vừa mới tạo ra nhé. Đối với cái cầu thang mà khi chúng ta đã tạo ra như thế này rồi thì còn một số thông số nữa mà các bạn cần lưu ý trong quá trình các bạn làm. Thứ nhất là trong trường hợp các bạn tạo ra những cái cầu thang mà nó cao hơn hay là thấp hơn so với cái sàn kết nối của các bạn ấy,
Thì các bạn cứ nhớ cho một cái quy tắc là sau khi tạo cầu thang xong thì design number of riser, tức là cái số bậc các bạn muốn thiết kế, và actual number of riser, tức là những cái bậc mà các bạn thực tế tạo ra trên cầu thang này nó phải bằng như nhau. Chỉ cần hai con số này nó lệch nhau thì nó sẽ có cái cầu thang mà lên xuống không đúng cao độ. Ví dụ đây mình thử tăng cái con số này lên là 23 nha, các bạn bấm ok thì các bạn sẽ thấy cái cầu thang của mình nó bị hụt một bậc so với lại cái mặt sàn này, tức là thiếu đi một bậc. Đó, mình muốn giải quyết thì mình sẽ phải cho hai con số này nó khớp với nhau. Một là mình tăng giảm ở trong này, hai là mình vào trong cái phần edit stair để mình có thể là thêm số bậc hay là giảm bớt số bậc cho nó. Đó là cái câu chuyện của cái việc vẽ cầu thang ở trong cái mô hình này. Cái thứ hai là các bạn vào trong cái phần edit type này, thì đối với cầu thang như thế này thì các bạn ngoài những cái con số này ra thì các bạn có thể là điều chỉnh được các cái thông tin nó nhỏ nhỏ hơn. Ví dụ như các bạn muốn là cái cầu thang của mình nó theo kiểu slanted thì các bạn sẽ có một cái cầu thang như thế này, tức là cái mũi bậc nó không có chìa ra nữa, mà cái phần cổ bậc nó sẽ nối từ cái phần vươn ra của mũi bậc đến ở phía sau này, đó là chúng ta sẽ gọi là slanted. Hoặc là các bạn có thể vào trong cái phần vế thang này và các bạn sẽ bỏ slanted đi và các bạn có cái chế độ là extend riser behind treat, tức là ở đây là cái tấm riser chúng ta sẽ nằm ở phía sau cái mặt bậc. Các bạn muốn là cái tấm riser nằm trên mặt bậc thì chúng ta sẽ chọn là extend treat under riser, là như thế này. Thì chúng ta sẽ có được một cái cấu trúc là cái bậc chúng ta, mặt bậc chúng ta đi vô và cái cổ bậc chúng ta đi xuống như này. Và cái phần mặt cắt của cái cầu thang thì sau khi mà các bạn đã làm xong thì chúng ta sẽ có cái mặt cắt và view cầu thang nó gọn gàng, nó nhẹ nhàng như thế này, rất là nhanh chóng ha. Thì đó là cái cách vẽ cái cầu thang ở trong Revit. Sau khi các bạn vẽ xong rồi thì các bạn có thể là thử đổi cái cầu thang của mình sang cái nhóm thứ nhất, ví dụ cái nhóm Assembly Stair, các bạn sẽ thấy cái sự khác biệt. Ví dụ mình đổi thử nha, và các bạn có thể thấy là cái cầu thang này mình đổi một phát thì nó sẽ ở cái dạng là cái cầu thang dạng như thế này. Tất nhiên là khi nó dâng lên như này thì ban nãy mình có giải thích với các bạn rồi, các bạn muốn nó khớp tầng thì đúng không, hai con số này phải khớp nhau. Ở đây nó đang là 19 thì mình cho nó sang là 22 thì nó sẽ khớp nhau này. Đây là cầu thang dạng assembly stair, tức là nó sẽ không có phần bảng thang ở bên dưới mà cấu trúc đỡ nó là chính là các cái dầm nó tự tạo ra như này. Và thông số ở trong cái phần một cái loại cầu thang assembly stair thì về mặt cơ bản nó cũng y chang như là cái cầu thang bên kia, nó có là run type, nó có là landing type, function, cái cách hiểu nó cũng y chang. Nó chỉ khác một cái là nó không dùng cái bảng chịu lực ở bên dưới mà nó sẽ dùng các cái support là các cái dầm ở hai bên, và các cái dầm này được quản lý ở trong cái thông số phần stringer. Phần stringer này thì các bạn có thể là vào trong cái phần khai báo này, các bạn xem thử là các bạn sẽ hiểu cái vấn đề. Khai báo đây có gì? Vật liệu của cái dầm biên này, chúng ta sẽ có cái section profile của nó là default, tức là nếu như các bạn để default thì nó là luôn là hình chữ nhật. Cái chiều dày của nó ở trong cái phần vế thang nó sẽ 152, cái chiều dày của nó ở trong phần chiếu nghỉ nó sẽ là 303, tổng chiều dày của nó là 400, và cái cái bảng của nó là sẽ dày là 50. Thì những cái con số này nó cách hiểu của nó sẽ như sau. Ví dụ như đây mình sẽ bấm vào cái view này nha, và ở đây các bạn sẽ thấy là tổng cái chiều dày của cái stringer này nó đang là 400, tức là 400 đó là cái con số này, đây là 400 này. Và cái mà nó thòng xuống ở bên dưới này nó đang là bao nhiêu đó thì on run depth là khoảng 100, mình thấy nó để là khoảng 150. Còn cái chỗ này nó là chiếu nghỉ thì nó đang thòng xuống ở trong chiếu nghỉ là 300, thì chiếu nghỉ nó sẽ khai báo riêng, ví dụ 300 như thế này. Đó là cái con số. Và cái chiều dày của nó là 50 thì nó là đây, bản thân cái bảng dầm chịu lực này là 50. Như vậy thì các bạn hiểu thông số như thế này rồi, thì các bạn muốn là cái dầm này nó to hay nó nhỏ thì các bạn chỉ cần vào trong cái phần stringer close này, cái phần stringer 50 mm width này để các bạn có thể là khai báo cho nó. Ví dụ chúng ta sẽ 152 này, 300, ví dụ các bạn muốn khai báo ở chiếu nghỉ nó cũng là 152 luôn giống như cái kia, thì các bạn có thể khai báo vào đây. Ok, thì các bạn thấy cái phần chiếu nghỉ nó dâng lên, đó là cái cách hiểu thông số. Còn bình thường thì chúng ta đang dùng cái cầu thang ở trong mô hình này, nó là ở cái dạng là cái cầu thang bảng đặt như thế này và có khai báo như này, thì cái cách dựng và cái cách chỉnh của chúng ta nó sẽ như thế này, và chúng ta rất là nhanh chóng ta có được cái cầu thang như ý muốn của chúng ta nha. Đây là cầu thang chúng ta đã tạo ra ở trong cái mô hình của chúng ta. Việc cuối cùng, sau khi các bạn đã đưa cầu thang vào đúng vị trí, đúng kích thước các bạn mong muốn rồi, thì các bạn nhớ cho là các bạn đi chỉnh lại các cái kết nối của cái phần sàn ở chỗ cái cầu thang này. Ví dụ như ở đây mình sẽ kéo cái phần section box lại cho các bạn xem ha.
ở đây. Thì cái cầu thang chúng ta sau khi khai báo xong các cái cấu kiện thì ban nãy mình có giải thích với các bạn đó, cái mũi bật này với cái riser này tùy theo chiều dày hoàn thiện bạn mong muốn nó sẽ đẩy cầu thang tới khoảng 30 hoặc là bao nhiêu, tùy theo hai con số này cộng lại là bao nhiêu. Thì sau khi các bạn vẽ xong như này rồi thì các bạn sẽ phải đi edit boundary của cái sàn này và chúng ta sẽ align cái mặt hoàn thiện cuối cùng của cầu thang này với lại cái sàn, cái miếng sàn ở đây nha. Đó. Rồi chúng ta bấm finish nha. Rồi don't attach. Tương tự như vậy cho cái phần cái sàn hoàn thiện này thì lúc mà chúng ta dựng thì chúng ta đã khóa cái đường biên của nó theo cái này thì nó sẽ di chuyển theo, thì chúng ta sẽ có cầu thang cái mặt hoàn thiện của nó vừa mới chạm tới cái bề mặt như này là nó hợp lý. Tương tự như vậy chúng ta sẽ xử lý cho cái phần ở trên này, đây cái phần sàn ở trên này chúng ta cũng là edit boundary và chúng ta sẽ bấm align và chúng ta sẽ đưa vào trong này, rồi chúng ta bấm finish nha. Tương tự như vậy, ví dụ trên này chưa khóa thì tôi cũng edit boundary và chúng ta sẽ align cái cạnh này và chúng ta sẽ bấm lock luôn để cho cái cạnh sàn hoàn thiện này, để sau này chúng ta đỡ phải thay đổi gì nhiều liên quan đến cái cấu trúc. Nếu như chúng ta thay đổi cái vật liệu hoàn thiện cầu thang thì mọi thứ sẽ chạy theo. Tương tự như vậy cho cái điểm kết nối ở đầu bên này của vế thang thì chúng ta cũng xử lý tương tự. Chúng ta sẽ cho edit boundary, chúng ta sẽ align cái này cho cái cạnh này. Chúng ta bấm finish, don't attach. Rồi ở bên dưới này thì chúng ta cũng bên dưới này thì chúng ta sẽ không cần cái câu chuyện đây là cái chúng ta chỉnh sau khi chúng ta đã làm xong cái phần hoàn thiện, chứ không là nó kỳ cục lắm, cái cầu thang nó bị cắm ở đây là cái bậc cuối cùng nó bị thiếu nha các bạn, cho nên là các bạn cứ xử lý về cái này. Còn về mặt thực tế xử lý chi tiết nhiều hơn nữa ở chỗ này thì nếu như các bạn học cao hơn nữa, học và chuyên sâu hơn nữa thì các bạn cứ nhớ cho một cái nguyên tắc, đó là bên ngoài thực tế các bạn thi công hoàn thiện như thế nào thì các bạn sẽ cố gắng hoàn thiện mô hình của bạn, mô hình Revit của bạn theo đúng như thực tế thi công thì chắc chắn là cái mọi thứ của mô hình của bạn nó sẽ khớp khít. Còn ở trong cái phần mà hướng dẫn cơ bản thì chúng ta hướng dẫn tới chỗ này là các bạn sẽ có được cái mô hình nó hợp lý, nó gọn gàng, nó sạch sẽ để dành cho những bước sau nha các bạn.